ba tôi bỏ gần 200 triệu đi coi bói suốt 40 năm. Mở công ty, hỏi thầy. Cưới má tôi, hỏi thầy. Đặt tên tôi, cũng hỏi thầy. Tôi từng nghĩ ba mê tín, tôi còn cười ba nữa. Cho tới khi tôi qua Mỹ, sống một mình, ế 3 năm, ngồi trong căn hộ tối om, tôi làm điều mà chính tôi từng thề là không bao giờ làm. Tôi lên mạng, gõ có khi nào mình sẽ có người thương không? Rồi tôi chi 12 triệu đồng đi coi bói 3 lần. Và cái tôi phát hiện không nằm ở chuyện thầy nói đúng hay sai, mà nằm ở cái bẫy tâm lý khiến 2 tỷ người, kể cả bạn, đang mắc phải mỗi ngày mà không hề hay. Tháng 9 năm ngoái, tôi 32 tuổi, ở San Jose. Vừa chia tay người thứ 3 chỉ trong 2 năm. Ca mô tiếp y chang. Quen 4 tháng, thấy em xui, rồi bỗng một ngày, người ta buông một câu: mình không thấy có tương lai với anh. Tôi sụp. Không phải vì tình yêu đổ vỡ, mà vì câu hỏi bắt đầu ăn sâu trong đầu: có phải mình có vấn đề? Đêm đó, 2 giờ sáng, tôi lướt YouTube, thấy video trải bài tình duyên. Một bà Tây ngồi đọc bài tarot, thumbnail để dòng chữ to đùng: linh hồn bạn muốn nhắn nhủ điều này. Tôi bán tín bán nghi, nhưng rồi tôi click. 20 phút nghe bãi nói: bạn từng bị tổn thương, bạn có vách ngăn trong lòng, nhưng bạn sẽ gặp người thương trong 3 đến 6 tháng tới, có năng lượng mùa xuân. Xong, tự nhiên lòng tôi nhẹ bỗng, giống như có ai đó vừa nói: mày ổn mà, ráng thêm chút nữa. Ngay lúc đó, tôi hiểu vì sao ba tôi suốt 40 năm cứ đi tìm. Không phải đi tìm số phận, mà đi tìm cảm giác chắc chắn trong một đời quá nhiều bất định. Tôi quyết định thử nghiệm 3 lần coi bói 3 kiểu khác nhau. Lần 1 coi rẻ nhất 30 đô, khoảng 700.000. Lần 2 coi xịn hơn 100 đô. Lần 3 thầy bói người Việt 20 đô. Tôi đặt cùng một câu hỏi: chuyện tình duyên. Tôi ghi âm, ghi chép cảm xúc và chờ 3 tháng sau xem có gì xảy ra. Trong đầu tôi lúc đó, mình sẽ lật tẩy hết, chứng minh toàn là trò gạt người. Nhưng kết quả không đơn giản như vậy. Tiệm đầu tiên, bảng hiệu neon nhấp nháy: xem bói 30 đô. Bà người gốc Mỹ Latin, tầm 50 tuổi. Bàn trải khăn tím, đốt hương thơm. Bà lật 3 lá tarot, nói: bạn từng bị tổn thương, bạn đang mở lòng, tương lai bạn sáng lắm, nhưng tôi thấy có năng lượng xấu bao quanh. Tôi có thể làm lễ giải 200 đô. Tôi từ chối. Bà cười nói: thôi kệ, miễn giữ tinh thần lạc quan là được. 15 phút hết buổi. Và đây là chiêu tâm lý học gọi là hiệu ứng 3 năm. Nói mấy câu chung chung, ai nghe cũng thấy đúng. Thêm kỹ thuật đọc nguội, nhìn mặt, thả câu, chốt đúng thì chốt, sai thì né. 2 tuần sau, tôi đi coi loại chuyên nghiệp, 100 đô. Căn phòng sạch sẽ, giống phòng tư vấn tâm lý. Bà tên Sarah, tên giả, 40 tuổi, kinh nghiệm 15 năm. Bà coi kết hợp lá số chim tinh cộng tarot trải 10 lá. Bà nói: bạn sống lý trí quá hay giấu cảm xúc? Đúng. Bạn yêu sâu nhưng rất sợ bị phản bội. Tôi nhớ ngay tới chuyện bị lừa dối. Bạn sống giữa 2 thế giới, quê cũ và đất mới. Không đời nào bạn cảm thấy thực sự thuộc về. Người Việt ở Mỹ, đúng tới nhói. Bà, có một người bà lớn tuổi đã mất, vẫn lo cho bạn. Tôi lạnh sống lưng. Bà ngoại tôi mất năm 2020. Bà không bán thêm gì hết, chỉ đưa bài tập, viết nhật ký, tập trung chữa lành. Có thể giải thích, bà giỏi đọc biểu cảm, đoán theo độ tuổi, văn hóa, nhưng vài chi tiết cụ thể khó lý giải. Và trải nghiệm đáng giá, có tác động tâm lý thật. Tôi tìm thầy bói Việt trong cộng đồng. Ông 65 tuổi, ngồi trước bàn thờ, mở lá số tử vi trên máy tính. Ông nói: còn duyên trễ, 33, 35 tuổi mới yên bề gia thất. Năm nay gặp người, nhưng chưa phải. Năm sau, mùa xuân, sẽ có chuyển biến. Bà ngoại con đã mất, vẫn phù hộ con. Tôi bàng hoàng. Đây là lần thứ 2 trong 3 lượt người ta nhắc đến bà ngoại. 3 tháng sau, tôi ngồi phân tích. Vấn đề không phải đúng hay sai. Vấn đề là tại sao mình và ba tôi cần nó. Não mình hoạt động thế này. Khi bất định, cần một lời giải thích. Khi mất kiểm soát, cần một cảm giác mình còn nắm cờ. Khi cô đơn, cần ai đó nói với mình: mày ổn. Bói toán cho bạn 3 thứ đó. Ba tôi không phải ngu. Ba là người từng trắng tay rồi gây dựng công ty.
Nhưng ba từng sống qua chiến tranh, bất định, mất cha, phải gánh cả gia đình. Bói toán cho ba không để quyết định, sự tự tin để đi tiếp và sự yên tâm trong lòng. Một năm sau, mùa xuân, tôi thực sự gặp một người mới. Không nghĩ là thầy đoán trúng. Tôi nghĩ vì tôi tin mình sẽ gặp nên tôi thay đổi, ra ngoài nhiều hơn, mở lòng hơn. Bài học cho bạn: bói toán không hẳn xấu, nó là công cụ tinh thần, nhưng đừng để nó quyết định thay bạn. Hiểu cơ chế tâm lý, tức là hiệu ứng 3 năm, lời tiên tri tự hoàn thành, để không bị lừa. Điều bạn thật sự cần có thể không phải là tiên tri, mà là sự kết nối, hy vọng, niềm tin. Tôi gọi điện cho ba, nói: ba ơi, con hiểu rồi. Ba cười: ba không tin hết đâu. Nhưng đôi khi, ba chỉ cần nghe một tiếng nói bảo: mày đi đúng đường rồi, cứ đi tiếp đi.